Đúc đồng ở trời nắng nóng kỷ lục, nắng 50 độ có ngưng nổi lò hay không? Câu trả lời là không. Có những ngày nắng như nung chảy cả mặt đất, nhiệt độ ngoài trời lên đến 50 độ, đứng yên thôi cũng thấy mồ hôi chảy ròng ròng, quạt quay hết công suất mà cũng chỉ toàn hơi nóng. Nhưng giữa cái nắng như thiêu ấy, lò nhà em vẫn đỏ lửa. Quân làm đã xong, chỉ đợi rót đồng, không ai đợi trời mát rồi mới làm. Hàng khác thì có thể không đúc hôm nay thì ngày mai đúc, người ta mang ảnh bố mẹ, ông bà đến gửi gắm, họ không nói nhiều, chỉ nhờ đúc giúp pho tượng truyền thần để thờ. Không đúc hôm nay là lỡ hẹn, mà cái hẹn này không phải chuyện lấy hàng bình thường, là hẹn với gia tiên, nên có nóng có mệt cũng không dừng được. Đổ đồng xong thì giao quân kiểm tra kỹ càng, tượng đã đặt chuẩn chưa, có bị lỗi chỗ nào không, đục hết đất trong và ngoài, sau đó cắt ba via rồi làm nguội hoàn thiện. Ai cũng thấy những sản phẩm đã được hoàn thiện sáng bóng, nhưng ít ai thấy bàn tay lam lũ phía sau nó. Em là Huy, em đến từ làng nghề đúc đồng Ý Yên, Ninh Bình. Đấy rồi. Cứ đó đi.